Chào bạn, các video của mình thường sử dụng nhiều trích đoạn điện ảnh để minh họa cho nội dung. Có hội viên có ý mình nên chia sẻ ý tưởng của mình về những bộ phim và liên hệ với nội dung bệnh lịch sử mà mình thường trình bày. Có lẽ điều này cũng liên quan đến triển vọng phát triển của công nghiệp văn hóa Việt Nam gần đây. Khi mình viết bài này, dịp Tết vừa mới kết thúc khoảng 1-2 tuần, trên YouTube có nhiều video mấy đăng phê phán các phim Tết Việt Nam, đánh giá thường là kịch bản thiếu logic, tình tiết cưỡng ép, tâm lý nhân vật không thuyết phục vân vân. Xin thông cảm mình không vào rạp xem những phim Tết đó. Nhưng mình thấy những vấn đề này cũng rất bình thường vì ngay cả nhiều bộ phim Hollywood cũng có những điểm yếu như vậy. Vậy thì những phê phán này có phải là quá khắc khe không? Tất nhiên mình cũng có thể thông cảm cho những phê phán khắc khe này vì có dùng nữa. Tuy công nghiệp điện ảnh cũng thiếu phát triển nhưng đôi khi vẫn xuất hiện vài bộ phim xuất sắc phi thường, ví dụ Bad Genius của Thái Lan, The Raid của Indonesia, A Separation của Iran vân vân. Nhưng Việt Nam thì gần như không có những trường hợp như vậy. Mình thấy đó thực sự là một điều đáng lo lắng, vì điều đó cho thấy Việt Nam thiếu một môi trường cho phép thiên tài nổi lên. Và mình dự đoán rằng trong tương lai công nghiệp điện ảnh cũng như phần lớn các ngành công nghiệp văn hóa sẽ chỉ có hai con đường: hoặc dựa vào đầu tư quy mô lớn, hoặc dựa vào môi trường khuyến khích thiên tài xuất hiện. Có thể thấy rằng hiện nay vì có thể sử dụng AI để làm phim và khán giả cũng có thể xem video trên nhiều nền tảng ngoài rạp chiếu phim, ví dụ YouTube và Netflix, cho nên ngày càng nhiều sản phẩm làm vui, chất lượng thấp, ví dụ video ngắn, trải nghiệm thị trường. Điều này sẽ khiến nhiều nghệ làm phim chuyên nghiệp ngày càng khó kiếm số, và theo mình chỉ có hai lối thoát. Thứ nhất là event cinema, điện ảnh sự kiện, tức là những bộ phim ngân sách cực lớn sử dụng công nghệ tiên tiến để tạo ra trải nghiệm thị giác mà khán giả phải ra rạp mới cảm nhận được. Những người không chuyên nghiệp dùng AI chắc chắn làm không được, ví dụ như bộ phim F1 của Brad Pitt. Thứ hai là atmosphere cinema, điện ảnh tạo không khí, tức là những bộ phim không cần ngân sách quá cao, cũng không cần công nghệ quá tiên tiến, nhưng nhờ năng lực của người sáng tạo, bộ phim tạo ra một bầu không khí đặc thù khiến khán giả đắm chìm vào câu chuyện, chịu tập trung ngồi xem 1-2 tiếng mà không chán. Ví dụ bộ phim Bố Cú Nè, mình cho rằng đối với các quốc gia không có một ngành công nghiệp điện ảnh quy mô như Hollywood của Mỹ thì phát triển điện ảnh tạo không khí là một công đoạn khả thi hơn. Nhưng công đoạn này đòi hỏi những người sáng tạo có thiên tài tạo không khí trong điện ảnh. Mình cũng cho rằng nếu tạo được bầu không khí khiến khán giả đắm chìm vào câu chuyện thì ngay cả những vấn đề như kịch bản thiếu logic, tình tiết cưỡng ép vân vân cũng không còn là vấn đề lớn nữa, thậm chí đôi khi cũng trở thành nét đặc sản. Tạo bầu không khí điện ảnh đòi hỏi năng lực thiên tài, mỗi quốc gia đều có những thiên tài như vậy, ví dụ như Việt Nam có chút những, nhưng để phát triển năng lực thiên tài này và ứng dụng nó vào nhiều loại hình sáng tạo khác nhau thì cần có một môi trường văn hóa vĩ mô. Theo mình, môi trường văn hóa Việt Nam, kể cả ở toàn Đông Nam Á, có một vấn đề cơ bản là lượng kiến thức tích lũy cũng quá ít. Nhiều người sáng tạo chưa hiểu sâu tinh thần của thời đại này, tức là chủ nhà cá nhân, cho nên bất lợi trong việc tạo ra một bầu không khí thể hiện cảm giác cô độc của công nghệ hiện đại, khiến khán giả đồng cảm và đắm chìm vào câu chuyện. Tiếp theo mình xin từ từ giải thích.